Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Nói xong cô vội ôm chặt khiến Lệ Đình Xuyên có chút ngỡ ngàng. Em làm cái gì? Dịch Cấn đứng bên cạnh nhìn thấy điều này liền lên tiếng giải thích. Anh Đình Xuyên, là anh đã dọa chị dâu rồi. Lệ Đình Xuyên hiểu được vấn đề bèn dịu dàng hỏi cô, em sợ rồi sao? Anh cho rằng bản thân nhất thời mất kiểm soát, không nên để cô nghe thấy chuyện máu me như này được. Cố Chi Du lúc này lần nữa lại ngẩng đầu nói với anh, em sợ anh xảy ra chuyện, tóm lại anh bình tĩnh trước đã, anh đã quên trên du thuyền bên cạnh còn rất nhiều người hay sao? Nếu anh làm loạn, nhiều người như này phải khắc phục hậu quả như nào? Dịch Cấn ở một bên nghe được những lời này của cô thì vô cùng bất ngờ. Trọng điểm là cái này à? Cố Chi Du cũng không thèm quan tâm đến anh mà lại tiếp tục nói, vẻ mặt của cô giờ đây trông vô cùng nghiêm túc, em không muốn chồng của mình bị cảnh sát bắt đi, hoặc bị gia tộc của những tên khốn này trả thù. Ngay lúc này một trong số những lão kim chủ cũng lên tiếng chửi bới anh, Lệ Đình Xuyên, cậu có biết mình đang làm gì không? Cậu ngay cả tư cách uy hiếp chúng tôi cũng không có. Cố Chi Du lập tức liếc qua phía lão, sau đó cô lên tiếng răn đe, vậy ư? Các người vọng tưởng sỉ nhục người vợ mà anh ấy yêu, gia chủ tương lai của nhà họ Lệ sẽ không có gan xử lý mấy kẻ xúc sinh ư? Cô thầm cho rằng muốn đàm phán. Đầu tiên khí thế không thể thua, mà Dịch Cấn cũng đã nhanh chóng tiếp lời cô, ai ra có lý, lão kim chủ cũng vì thế mà liền trở nên tức giận mắng chửi. Danh con, mồm miệng sạch sẽ vào, có biết chúng tôi là ai không? Thật sự tưởng chút người này có thể uy hiếp chúng tôi ư? Những lão kim chủ khác giờ đây liền lần lượt từng người một lên tiếng răn đe, chỉ cần chúng tôi muốn, trực thăng, du thuyền hoặc bộ đội vũ trang, muốn bao nhiêu có thể điều động bấy nhiêu, để đại thiếu gia của nhà họ Lệ xem chúng tôi hưởng thụ cô như nào, còn muốn phản kháng ư? Vậy không bằng ở lại đây đi. Muốn trách thì chỉ có thể trách các người không biết điều. Nghe thấy những lời bẩn thỉu này, Dịch Cấn giờ đây cũng không nhịn nổi nữa mà bắt đầu lên tiếng. Lũ khốn kiếp này quả nhiên có chuẩn bị mà tới. Anh Đình Xuyên, Lệ Đình Xuyên đứng bên Dịch Cấn lúc này sắc mặt cũng không khá hơn là mấy, nhưng rồi anh vẫn cố điềm tĩnh trả lời, đợi thêm đi. Cô ấy nhìn trông không bị dọa, mà sự thật đúng là như anh nói. Cố Chi Du giờ đây trông vô cùng ngạo nghễ đứng trên cao nhìn xuống đám kim chủ kia mà cười nói, có nhiều người nữa thì có tác dụng gì, các người thật sự không làm rõ tình hình. Hiện nay tổ chương trình được chào đón nhất ở trên du thuyền bên cạnh. Nếu các người thật sự muốn làm to chuyện, vậy có thể lên phát sóng toàn dân bất cứ lúc nào. Dù sao show hẹn hò không quay được nữa, vậy không bằng đổi thành phim hình sự trinh thám. Các người đoán xem độ hot liệu có cao hơn không? Mà những lời này của cô nói ra quả nhiên đã khiến cho đám kim chủ phía dưới kinh hãi, suýt nữa quên mất. Chương trình đó là do nhà họ Lệ đầu tư sản xuất, nếu thật sự để bị nắm thóp, thật xui xẻo. Sau đó bọn họ lại bắt đầu tranh cãi với nhau, đã nói bắt được người thì đi mau. Hiện nay nhiều người như này rất khó xử lý, dù sao người thừa kế của nhà họ Lệ cũng không tới lượt cậu ta, không được, quá nguy hiểm. Còn Cố Chi Du dù đã nói hết những lời đe dọa này nhưng trong lòng cô vẫn còn cảm thấy vô cùng lo lắng, nếu điều này không thể ngăn cản bọn họ, vậy còn có thể làm như nào? Cứ tiếp tục như này không chỉ có mình và Tiểu Dục, ngay cả Lệ Đình Xuyên cũng sẽ. Đang mải đứng suy nghĩ thì đột nhiên Lệ Đình Xuyên lại đặt tay lên vai cô. Đừng sợ, có tôi ở đây. Nghe thấy giọng nói ấm áp của anh, Cố Chi Du càng thêm đau lòng mà tự trách. Lệ Đình Xuyên, là em nên lụy anh, bởi lẽ cô nhớ rằng trong tiểu thuyết anh không hề bị cuốn vào. Lệ Đình Xuyên giờ đây liền khẽ cười nói với cô, người phụ nữ ngốc, ai kêu em không nghe lời, sau này phải ngoan một chút. Dịch Cấn cũng lập tức tiếp lời anh, lời chị nói đã đủ làm bọn họ dao động rồi, tiếp theo giao cho tụi em đi. Đợi anh nói xong, Lệ Đình Xuyên lại lần nữa lên tiếng, các vị, vừa rồi tôi có chút manh động, quên mất nhắc các vị chút chuyện. Tiếp theo đó Dịch Cấn liền nhấc điện thoại lên mà ra lệnh lục soát. Ngay lập tức những cảnh sát được điều động đến đang từ trực thăng ở trên cao mà đáp xuống thuyền. Lệ Đình Xuyên lúc này lại tiếp tục nói với đám kim chủ, tôi nhận được tình báo có người tự ý lưu thông chất cấm vào địa bàn của nhà họ Lệ. Đợi anh nói xong, Dịch Cấn liền nhanh chóng bổ sung, mà chiếc du thuyền này hình như là một địa điểm giao dịch trong đó. Nghe hai người nói như vậy, Cố Chi Du có chút ngỡ ngàng, là hàng mà đám Thời Vũ nói vừa nãy sao? Biết bản thân đã bị phát hiện, đám kim chủ lúc bấy giờ đã bắt đầu lo sợ né tránh. Cái này nói linh tinh, chúng tôi không biết hàng gì cả, các người không có tư cách lục soát du thuyền của chúng tôi. Vậy mà bị bọn họ biết rồi, đáng chết, rốt cuộc sao lại lộ ra? Lệ Đình Xuyên giờ đây ngẩng cao đầu nhìn bọn họ, sau đó anh nói bằng giọng điệu vô cùng đáng sợ, hoảng hốt vậy à, xem ra các người cũng biết rõ nhà họ Lệ không thể chấp nhận là ma túy. Dịch Cấn đứng ở sau anh lúc này liền bật cười thành tiếng, nếu ông cụ biết, cho dù xé toạc mặt cũng nhất định sẽ truy cứu tới cùng, huống chi nhìn kiểu cách của các người chắc giấu không ít, đủ để phán một đám tội tử hình nhỉ. Biết đã không còn đường lui, đám kim chủ lúc này liền giả vờ tỏ ra hối lỗi, hiểu lầm, chuyện này đều là hiểu lầm, chúng tôi thật sự không có mang hàng gì cả, có điều lần này là chúng tôi có hơi quá, chúng tôi rời đi là được, mọi chuyện coi như chưa từng xảy ra đi. Lệ Đình Xuyên giờ đây vẫn giữ nguyên phong thái lạnh lùng mà trả lời bọn họ, các người nên cảm thấy may mắn không có xảy ra chuyện gì cả. Tiếp lời anh liền chính là Dịch Cấn, huống chi bây giờ muốn chạy có hơi muộn rồi chứ, khi chúng tôi nhận được tình báo thì đã liên hệ với đội cảnh sát chống buôn bán chất cấm, các vị từ từ nói với bọn họ đi. Lời anh vừa nói xong ngay lập tức cảnh sát đã ùa đến chĩa súng vào đám kim chủ khiến bọn họ ai nấy đều hoảng sợ. Các cậu, vậy mà dám tính kế chúng tôi tuyệt đối không tha cho các cậu.
Thấy mọi chuyện cũng đã ổn thỏa, Lệ Đình Xuyên liền nắm lấy tay Cố Chi Du kéo đi rồi căn dặn Dịch Cấn, chuyện còn lại giao cho em. Cố Chi Du vội bước theo anh, cô lo lắng lên tiếng, cứ kết thúc như thế sao? Nhưng ngộ nhỡ ngay cả cảnh sát cũng không quản được đám người này. Lệ Đình Xuyên lập tức trả lời cô, chuyện đó không phải điều em nên nhọc lòng. Sau đó anh đột nhiên dừng lại rồi quay sang hỏi, nhưng quả thật còn có một chuyện, quần áo bị ai xé? Dưới sự chỉ huy của Dịch Cấn, cảnh sát rất nhanh đã áp đảo được đám kim chủ kia, lập tức rà soát cả chiếc du thuyền. Xin hãy phối hợp. Còn trong lúc này Cố Chi Du lại đang thắc mắc với câu hỏi vừa rồi của Lệ Đình Xuyên, quần áo, bây giờ là lúc nói chuyện này ư? Lệ Đình Xuyên mặc kệ sự né tránh của cô mà tiếp tục nghiêm giọng ra lệnh, nói, biết bản thân cũng không thể giấu nổi anh. Cố Chi Du đành nhỏ giọng nói ra, là Thời Vũ, anh ta còn muốn tiêm thứ gì đó vào em, kết quả bị em giết ngược. Bên phía cảnh sát giờ đây vẫn đang tiếp tục áp đảo Thời Vũ vào đường cùng. Lệ Đình Xuyên nghe được lời này của Cố Chi Du liền quay sang nhìn Dịch Cấn để đảm bảo thông tin được chính xác. Vậy ư? Thấy Dịch Cấn đã gật đầu, anh lại tiếp tục quay sang hỏi cô, còn có chuyện gì mà anh nên biết không? Cố Chi Du lo lắng nhìn anh rồi thầm ngẫm nghĩ. Còn, Tiểu Dục và Trục Tử, nhớ ra chuyện này, cô lập tức hoảng sợ chạy đi, bọn họ cũng bị hạ thuốc. Lệ Đình Xuyên nhìn thấy liền nhanh chóng đưa tay ra muốn níu giữ cô lại, đứng cũng đứng không vững rồi, còn muốn chạy đi đâu? Lời anh vừa dứt xong, Cố Chi Du cũng thật sự đứng không vững mà gục xuống. Lệ Đình Xuyên lập tức ngồi xuống đỡ cô rồi nghiêm khắc bảo, nhìn kiểu này chỉ là chúng ít thuốc mê, có điều em chắc biết sẽ xảy ra loại chuyện này, còn sơ ý như vậy. Cố Chi Du lúc này vẻ mặt thoáng đượm buồn quay sang nói với anh, bởi vì luôn có anh ở đây nên em mới buông lỏng, không ngờ anh vừa đi thì. Lệ Đình Xuyên lập tức ngắt ngang lời cô, em quả nhiên đã biết từ lâu. Sau đó anh lại bế cô lên rồi nhanh chóng đứng dậy. Cố Chi Du có chút ngạc nhiên nhưng rồi vẫn cất giọng trả lời anh, em từng nghe nói trong giới có lời đồn không hay, bởi vì lo lắng cho Tiểu Dục nên nhờ người của nhà họ Cố điều tra, sau đó phát hiện khách mời lần này có thể có vấn đề. Lệ Đình Xuyên vừa bế cô vừa chậm rãi bước đi, sau đó cất giọng hỏi, vậy nên em tự mình chạy tới bảo vệ cậu ta, kết quả suýt nữa kéo cả mình vào. Cố Chi Du giờ đây cũng chỉ biết mỉm cười bất lực trả lời, em tưởng bọn họ sẽ đợi tới khi chương trình sắp kết thúc mới ra tay, vậy nên muốn điều tra rõ rồi chạy. Thêm nữa cô nhớ rằng trong tiểu thuyết là như vậy, nhưng không biết tại sao lại đột nhiên diễn ra trước. Nghe câu trả lời này của cô, Lệ Đình Xuyên còn cảm thấy bực mình thêm, Cố Chi Du, em là đồ ngốc à? Cố Chi Du cũng hiểu rõ bản thân mình quá mạo hiểm nên nhỏ giọng nói với anh, em không có cách nào khác, bọn họ đã để ý Tiểu Dục, ngoại trừ lập kế hoạch lôi bọn họ ra rồi vạch trần tội ác, em còn có thể làm gì? Cho dù chạy. Lệ Đình Xuyên lúc này mặt mày lại bắt đầu tối sầm xuống. Anh lạnh lùng hỏi cô, tại sao không nói với tôi? Nhìn thấy vẻ mặt đáng sợ này của anh, Cố Chi Du liền đưa mắt né tránh. Lúc đó em cảm thấy anh sẽ không tin em, cũng sẽ không giúp em. Thấy cô sợ mình như vậy, Lệ Đình Xuyên cũng dần nhẹ giọng đi, vậy bây giờ thì sao? Thấy anh không còn bực bội nữa, Cố Chi Du liền tươi cười trả lời, bây giờ em biết anh sẽ tới cứu em, xin lỗi, em nên nói cho anh sớm hơn. Nhận được câu trả lời này từ cô, Lệ Đình Xuyên giờ đây đã hài lòng mà mỉm cười dịu dàng, người phụ nữ ngu ngốc, thật là hiếm khi thấy em nhận sai. Đúng lúc này, Tạ Oản Oản đột nhiên xuất hiện ở đằng trước, bên cạnh còn mang theo Du Trục và Cố Chi Dục. Đại thiếu gia, thiếu phu nhân. Nhìn thấy Du Trục và Cố Chi Dục, Cố Chi Du ngay lập tức phóng ra khỏi người Lệ Đình Xuyên rồi chạy nhanh về phía hai người họ. Tiểu Dục, Trục Tử. Thấy cô hối hả như vậy, Tạ Oản Oản liền lên tiếng để trấn an, xin hãy yên tâm, bọn họ không sao. Cố Chi Dục giờ đây đã từ từ tỉnh táo, anh thều thào gọi Cố Chi Du. Chị. Thấy anh tỉnh dậy, Cố Chi Du không giấu nổi sự vui mừng mà reo lên, là chị. Tiểu Dục đã không sao rồi, em an toàn rồi. Vừa nói cô vừa nhào tới ôm chặt người anh. Ở bên phía này, Tạ Oản Oản cũng liền cúi người thông báo với Lệ Đình Xuyên, đại thiếu gia, có không ít du khách đã chú ý tới tình hình bên này, cần đi xử lý một chút không? Mà Lệ Đình Xuyên lúc này trong mắt chỉ có mỗi hình ảnh của Cố Chi Du. Giọng điệu anh cũng vì thế mà dịu dàng hẳn đi, không sao, lần này người chứng kiến càng nhiều càng tốt. Cũng trong giờ phút này đây, ở phía bên trong góc tường mà mọi người không chú ý đến, Tạ Giai Nghê đứng đó âm thầm quan sát rồi lại nổi cơn ghen ghét, đại thiếu gia sao lại ở đây, còn bế Cố Chi Du, lẽ nào anh ấy vì để cứu Cố Chi Du mà chạy tới đây ư? Một lát sau, Lệ Đình Xuyên lại nhận được thông báo mới của Dịch Cấn, anh Đình Xuyên, người của chúng ta kiểm tra du thuyền, trừ mấy chú thím và một lượng lớn ma túy ra không phát hiện Tống Tử Ngang. Biết được chuyện này, Lệ Đình Xuyên có chút hoài nghi trả lời, vậy ư, nhưng anh cứ cảm thấy chuyện này có liên quan tới cậu ta. Dịch Cấn ở đầu dây bên kia điện thoại cũng lập tức đồng tình với anh, em cũng thấy vậy, khi anh ta mất tích quá trùng hợp, chúng ta vẫn nên cẩn thận một chút. Trong lúc này, Tạ Giai Nghê lại đang giả vờ chạy đến hỏi Tạ Oản Oản về những gì vừa xảy ra, vậy mà xảy ra loại chuyện này, trước đó tôi đang luôn kiểm tra nhân viên khả nghi trên thuyền, sợ rằng là đồng bọn của đám người này. Cố Chi Du giờ đây nhìn thấy Tạ Giai Nghê liền tỏ ra khó chịu, giáo quan cung cấp bản đồ mà Thời Vũ trước đó là cô ta ư? Vì để đối phó mình, không tiếc làm tới mức độ này sao? Mà Tạ Giai Nghê cũng đã nhận ra điều này bèn tỏ vẻ ngây ngô quay sang hỏi, sắc mặt của cô nhìn trông không tốt lắm, thích nghĩ là chịu không ít kinh sợ nhỉ? Thiếu phu nhân. Cố Chi Du mặc kệ sự quan tâm của Tạ Giai Nghê mà lạnh lùng trả lời, nếu không thì sao? Tôi không có tố chất tâm lý tốt như giáo quan Tạ, bất luận xảy ra chuyện gì cũng có thể không biến sắc. Thấy cô hời hợt với mình như vậy, Tạ Giai Nghê liền có chút chột dạ. Cô ta không phải phát giác được cái gì đó chứ?
Lệ Đình Xuyên sau khi nghe xong điện thoại liền quay sang nói với Cố Chi Du, bên đó đã sắp xếp xong hết rồi, chúng ta đi thôi. Cố Chi Du lúc này trông vô cùng nghiêm túc nói với anh, trước lúc đó, em còn chuyện quên nói, trước đó khi em giả vờ ngất. Nghe thấy Thời Vũ và Phục Chân nhắc tới bọn họ tìm được một trợ thủ, vậy nên mới có thể thuận lợi tránh được camera trên thuyền. Lời cô vừa nói xong, mọi người đều cảm thấy bất ngờ. Tạ Oản Oản lập tức lớn tiếng hỏi lại, có nội gián ư? Tạ Giai nghe sợ rằng sẽ bị phát hiện, vì thế cô cũng nhanh chóng hô lên, đại thiếu gia, tôi đi tra chuyện này ngay. Trong lòng cô lúc này đây đang vô cùng tức giận mà trách mắng, chết tiệt, rõ ràng đã dặn rồi. Đám người ngu xuẩn đó vẫn không quản được cái mồm, nhưng Cố Chi Du nào có thể dễ dàng để cô ta đi như vậy, vì thế lúc này cô nhanh quay sang căn dặn, để Tạ Oản Oản đi đi, còn về Tạ Giai Nghê, để cô ta đi chung với chúng ta trở về trước, được không chồng? Mà Lệ Đình Xuyên cũng lập tức đồng ý với đề nghị này của cô. Tạ Oản Oản nghe thấy liền trả lời hai người, được, tôi nhất định sẽ tra rõ, cho thiếu phu nhân một lời giải thích. Còn Tạ Giai Nghê giờ đây sắc mặt đã lập tức biến đổi. Cô mặc dù không muốn nhưng rồi vẫn phải chấp nhận. Cô thầm đã biết được rằng Cố Chi Du nhất định đã nghi ngờ mình, nhưng có điều chỉ cần không tìm được chứng cứ, vậy thì vẫn còn cơ hội cuối cùng. Đột nhiên lúc này Cố Chi Du lại tỏ ra nũng nịu mà chạy đến bên Lệ Đình Xuyên, "Chồng, em hơi choáng không đi được." Lệ Đình Xuyên cũng nhanh mà chiều theo ý bế cô lên. Lần này là ngoại lệ, mà những hình ảnh này khi đập vào mắt Tạ Giai Nghê đã làm cho cô càng thêm thù ghét. Tiện nhân này vậy mà ở trước mặt mình câu dẫn đại thiếu gia. Tôi nhất định sẽ khiến cô hối hận khi giữ tôi ở bên cạnh. Khi đã đi vào bên trong trực thăng, Lệ Đình Xuyên định đặt Cố Chi Du xuống ghế nhưng cô lại càng ra sức nũng nịu, "Em không, ôm chồng em mới có thể yên tâm." Thấy cô như vậy, anh chỉ tưởng rằng là do cô bị dọa sợ, vì thế nên vẫn tiếp tục bế cô lên. Mau nhắm mắt, không phải choáng hay sao?" Cố Chi Du lập tức ngoan ngoãn nghe theo lời anh mà nhắm mắt lại, nằm trong lồng ngực của Lệ Đình Xuyên. Cô nhoẻn miệng cười thỏa mãn, "Tạ Giai Nghê, tôi ngược lại muốn xem cô có thể nhịn tới bao giờ." Mà thật sự Tạ Giai Nghê đúng là đã bị cô làm cho tức điên lên. Nhìn vào ánh mắt cô ta giờ đây cứ như là muốn ăn tươi nuốt sống Cố Chi Du vậy. Sau khi Tạ Giai Nghê bước vào trực thăng, cả ba rất nhanh liền rời đi. Ở một nơi nào đó, Tống Tử Ngang đang ngồi theo dõi ba người họ, nhận được thông tin cả ba đã rời đi, anh nhanh chóng đáp lời, không ngờ Lệ Đình Xuyên vậy mà lại đích thân tới. May tôi không tới đó, anh ta không phải không tới cả đám cưới hay sao? Sao đột nhiên để tâm tới cô ta như thế? Trong khoảng thời gian tôi không thể về nước, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thật là quá chướng mắt, rõ ràng chỉ thiếu một chút thì có thể được rồi. Trực thăng rất nhanh đã đến nơi, đúng lúc này Cố Chi Du cũng vừa tỉnh dậy. Tới rồi sao?" Lệ Đình Xuyên nhanh chóng bế cô bước xuống rồi trả lời, "Nơi này là một trang viên gần biển của nhà họ Lệ." Trực thăng tới đi không cần bao lâu, Cố Chi Du vừa quan sát khung cảnh phía trước rồi chậm rãi đáp, "Như vậy à, chẳng trách anh nhanh như vậy đã tới rồi." Nhìn thấy trực thăng, những gã lúc trước đàm phán với Lệ Đình Xuyên lập tức nháo nhào lên, "Là trực thăng, chắc là nó quay lại rồi. Ông cụ, lần này nhất định phải dạy dỗ tên oát trong mắt không có trưởng bối này, chúng tôi còn chưa nói xong thì tự ý rời đi, thật là không có quy tắc." Mặc kệ những lời mắng chửi này, ông nội vẫn bình thản bước về phía trước, nhưng khi nhìn thấy Lệ Đình Xuyên ông lại trở nên giật mình. "Lệ Đình Xuyên, cháu có thể đi rồi sao? Còn bế theo một cô gái?" Lệ Đình Xuyên và Cố Chi Du bị mọi người phát hiện thì cũng đều đơ ra, đó chính là gia chủ của nhà họ Lệ ư? Vì cảm thấy ngượng ngùng, Cố Chi Du lập tức vùng vẫy, anh để em xuống trước đã." Nhưng Lệ Đình Xuyên vẫn bình thản giữ chặt lấy cô, "Đừng cử động." Ông nội lúc này đã nhận ra cô liền lên tiếng, đây không phải Chi Du sao? Ta nói ngay sao mà quen mắt thế?" Vừa nói ông vừa ân cần xoa đầu cô hỏi han, "Sao lại nhếch nhác thế? Cháu lại bắt nạt con bé à?" Lệ Đình Xuyên nghe ông nói vậy thì lập tức phủ nhận, "Cháu không có." Cố Chi Du sợ ông hiểu lầm anh nên cũng nhanh chóng kêu lên, "Ông nội, là Lệ Đình Xuyên đi cứu cháu." Thấy ông quan tâm mình, Cố Chi Du cho rằng giống như trong ký ức của nguyên chủ. Ông nội của Lệ Đình Xuyên rất thân thiện với cô ấy, mà ông nội sau khi nghe cô nói xong liền trở nên hốt hoảng, "Cái gì? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì?" Lệ Đình Xuyên không trả lời ngay mà lại nói với ông nội, xảy ra không ít chuyện, cháu lát nữa sẽ giải thích với ông. Để cháu đưa cô ấy về phòng nghỉ ngơi trước đã." Ông nội cũng không muốn làm khó hai người liền quay đầu bỏ đi, "Được, ông đợi cháu ở vườn hoa." Nói chuyện xong với ông nội, Lệ Đình Xuyên cũng trực tiếp bỏ đi mà không thèm quan tâm đến những người còn lại. "Vâng, mấy chú. Vậy tôi không tiếp nữa." Mấy gã đàn ông thấy anh khinh thường mình như thế thì lại bắt đầu trách móc với ông nội, Ông cụ, tên oát này thật là càng không để chúng tôi vào mắt. Trước đó ở trong phòng họp thì như vậy, ngài không thể chiều nó như vậy được." Nhưng ông nội cũng không thèm quan tâm đến bọn họ mà trả lời đại cho qua chuyện, "Được rồi, không nhìn thấy vợ nó đang lo lắng giúp trong lòng à, để nó đi đi." Lệ Đình Xuyên sau khi đặt cô xuống giường liền mỉm cười dặn dò, "Ngoan ngoãn ở đây, lát nữa tôi sẽ quay lại." Cố Chi Du ngước nhìn anh rồi lại tò mò hỏi, "Chồng, anh hình như luôn che giấu chuyện chữa trị đôi chân." Trong lòng cô lo rằng hiện nay người của nhà họ Lệ nhất định sinh nghi, sợ rằng thân phận của Ngụy và sản nghiệp riêng của anh cũng không giấu được bao lâu. Nghĩ xong cô liền bấu chặt lấy áo anh thì thầm, "Bởi vì em quấn lấy bắt anh bế, kết quả bây giờ bị lộ rồi, em xin lỗi." Đối với cô thời gian này thậm chí còn diễn ra rất sớm so với trong tiểu thuyết. Lệ Đình Xuyên lúc này đột nhiên phì cười rồi dịu dàng xoa đầu cô, "Ha, hôm nay em bị sao thế? Trước kia có chết cũng không cúi đầu tỏ vẻ yếu đuối mà." Thấy anh quan tâm mình thế này, Cố Chi Du lại càng cảm thấy áy náy hơn, còn không phải lo lắng nếu những người đó phát hiện anh chưa từng từ bỏ thừa kế nhà họ Lệ, sẽ bất lợi đối với anh.
Lệ Đình Xuyên giờ đây liền ngồi xuống bên cạnh cô mỉm cười, em còn lo lắng cho tôi à? Nhưng vẻ mặt Cố Chi Du nhìn anh vẫn vô cùng nghiêm túc. Hơn nữa em còn lo lắng chuyện ngày hôm nay sẽ mang tới hậu quả tồi tệ gì đó. Lệ Đình Xuyên lập tức thay đổi sang vẻ mặt lạnh lùng hỏi cô, quả thật khá phiền phức, không bằng giết hết đi. Nếu lúc đó tôi thật sự làm như thế, em có cảm thấy tôi đáng sợ không? Cố Chi Du không nghĩ rằng anh lại để ý chuyện cô sợ anh, vì thế cô buồn bã trả lời, nếu anh không tới, em và đám tiểu dục sẽ bị đưa đi, bị bỏ thuốc, bị coi làm đồ chơi mà ngược đãi, sống không bằng chết. Nói không chừng bọn em sẽ không quay về được nữa, đám súc sinh này, bọn họ đáng chết. Lệ Đình Xuyên nghe cô mắng thì cũng chỉ biết ngồi im lặng, sau đó anh lại nhẹ nhàng ôm cô vào lòng, may mắn không tính là quá muộn. Nhưng những lời này của anh đã làm cho Cố Chi Du không kiềm nổi mà rơi nước mắt. Phải, nếu anh muộn thêm chút nữa, em có thể sẽ không gặp được anh nữa. Nghe cô nói như vậy, Lệ Đình Xuyên lập tức ngắt lời, người phụ nữ ngốc, tôi không phải đã tới rồi sao? Nếu em biết nguy hiểm như vậy, tại sao còn kêu Tạ Oản Oản đi cứu người khác? Cố Chi Du lúc này đã nín khóc, sau đó cô buông anh ra rồi nhẹ giọng đáp, anh biết rồi, em từng nói em là vì tiểu dục nên mới đi tham gia chương trình này, em không thể để em ấy xảy ra chuyện. Cô nghĩ rằng bản thân đã chiếm cơ thể của nguyên chủ, vậy thì buộc phải bảo vệ thật tốt em trai của cô ấy cho cô ấy. Lệ Đình Xuyên giờ đây chậm rãi tiến đến gần cô rồi nhỏ nhẹ bảo, nhưng tôi không phải cũng từng nói kêu em đặt bản thân lên vị trí đầu tiên hay sao? Thấy anh sát đến gần mình, Cố Chi Du liền trở nên ngại ngùng, lúc đó em bị bao vây rồi, không chạy thoát được. Thật ra em vẫn nghĩ, nếu không chạy thoát thì nhảy xuống biển, dù sao chết cũng không thể để đám súc sinh đó. Lời cô còn chưa nói xong, Lệ Đình Xuyên đã đưa tay lên miệng cô chặn lại. Đủ rồi, đáng chết, tôi vậy mà lại cảm thấy sợ hãi, sợ em thật sự xảy ra chuyện gì đó. Cố Chi Du, tôi chắc là. Nhìn thấy dáng vẻ ngại ngùng đáng yêu này của anh, Cố Chi Du không nói không rằng liền đặt lên môi anh một nụ hôn. Mà Lệ Đình Xuyên cũng không hề kháng cự, anh thậm chí còn nhanh chóng thuận theo cô. Trong thời khắc này dường như anh đã biết được rằng bản thân anh thật sự đã thích người con gái này rồi. Nụ hôn kéo dài được một hồi lâu, Lệ Đình Xuyên cuối cùng cũng buông tha cho cô. Ngắm nhìn Cố Chi Du xinh đẹp nằm bên dưới dương, đôi mắt ngây thơ lên nhìn mình, trong lòng anh lần nữa lại cảm thấy dạo dực. Cố Chi Du, anh không phải đã nói khi gặp lại sẽ cho em đáp án hay sao? Đây chính là đáp án. Vừa nói anh vừa chạm nhẹ vào môi cô. Cố Chi Du lúc này liền tươi cười hạnh phúc nói với anh, khi anh xuất hiện ở trên du thuyền đi về phía em thì em đã biết rồi. Lệ Đình Xuyên mỉm cười trả lời rồi lại tiếp tục lấn người tới muốn hôn vào cổ cô, nhưng Cố Chi Du lại không muốn, liền ngăn cản anh. Khoan đã, cái đó ông nội còn đang đợi anh đó. Với lại cô cảm thấy bản thân vẫn chưa chuẩn bị xong. Nghe thấy cô nhắc nhở, Lệ Đình Xuyên cũng lập tức dừng động tác lại. Anh biết bản thân lại không kiểm soát được, nhưng giờ buộc phải qua chỗ ông nội rồi. Mà Cố Chi Du lúc này đây bỗng dưng lại bắt đầu bày ra bộ dạng ngại ngùng đáng yêu, khiến anh không thể nào mà không rung động. Mình không muốn dừng lại lắm. Lệ Đình Xuyên đứng lên, anh đưa tay che mặt rồi xấu hổ nói với cô, anh cứ dính chiêu của em như thế. Cố Chi Du đưa mắt nhìn xuống sàn nhà rồi chậm rãi trả lời, em không phải cũng vậy à? Rõ ràng em đã không phải Chi Du trước kia. Nói xong điều này, cô mới chợt nhận ra bản thân đã lỡ lời, liền nhanh chóng đưa tay lên bịt miệng. Dù vậy nhưng cũng đã đủ cho Lệ Đình Xuyên nghe thấy. Sau đó anh lại thầm nhớ về cuộc trò chuyện giữa mình và Dịch Cấn trước kia. Lúc đó khi anh hỏi không phải là cùng một người ư, thì Dịch Cấn đã trả lời rằng có lẽ có thể lý giải kiểu hai nhân cách, nếu nói kiểu ma nhập hoặc ám vào người gì gì đó thì thật ra có hơi phi lý. Nhưng em cảm thấy chị ấy chắc là ý này, dù sao hiện tại mà nói, chị ấy quả thật là không giống Cố Chi Du. Sau khi anh hỏi nên nói gì, Dịch Cấn lại tiếp tục bảo, anh Đình Xuyên chỉ nhận lời sợ rằng không đủ, anh phải nói ra tất cả cảm nhận của mình. Sau khi nhớ đến đây, Lệ Đình Xuyên liền chậm rãi lên tiếng, còn nhớ tối hôm đám cưới không? Anh luôn cảm thấy người lúc đó anh bắt về là một cô gái khác, tối hôm ở sòng bạc, loại cảm giác này càng mãnh liệt. Vậy nên anh phái người đi điều tra tất cả lịch trình của em, còn lấy tóc của em đi xét nghiệm, tuy mọi thứ đều chứng minh em đúng là Cố Chi Du, nhưng anh không cảm thấy trực giác của anh là sai, vậy nên anh suy đoán mọi thứ trước kia đều là ngụy tạo, em tiếp cận anh chỉ là để cứu nhà họ Cố, nhưng có thể vì chuyện đám cưới khiến em triệt để từ bỏ. Vốn dĩ anh căn bản không để ý lần liên hôn này, cũng không quan tâm mục đích của em, nhưng anh không muốn để em đi, cho dù em trốn tránh anh, sợ anh lại càng lúc càng không muốn buông tay. Chắc anh điên rồi. Nghe những lời nói chân thành này của anh, Cố Chi Du cảm thấy rất hạnh phúc mỉm cười. Nếu không phải anh bệnh kiều như vậy, em có thể thật sự đã chạy rồi. Đối với cô mà nói thì người mà anh muốn giữ lại luôn là cô, thì như vậy đã đủ rồi. Lệ Đình Xuyên, em quả thật là một Cố Chi Du khác, nhưng em cũng quả thật thích anh. Bây giờ em vẫn chưa biết nên giải thích thế nào, nhưng em biết phần tình cảm này chắc chắn không thua Cố Chi Du của trước kia. Lệ Đình Xuyên đã bị những lời này của cô làm cho cảm động. Sau đó anh chậm rãi đặt tay cô lên má mình rồi nhẹ nhàng trao cho cô một nụ hôn. Dù sao người anh muốn cũng là em của bây giờ. Mà một màn ngọt ngào này của hai người họ đều đã bị Tạ Giai Nghê ở phía bên ngoài trông thấy. Tạ Giai Nghê đứng dựa vào cửa, nước mắt cô cứ thế không ngừng rơi. Tay cô còn đưa lên bịt chặt miệng lại để nó không phát ra âm thanh của tiếng khóc. Không, đại thiếu gia của mình, anh ấy thật sự thích người phụ nữ khác rồi. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.